Xin chào tất cả mọi người, mình là Xuân Linh và đây là Xuân Linh Vlog, nơi chia sẻ niềm vui nấu nướng. Kênh mình chia sẻ những món ăn ngon, dễ làm từ bữa cơm gia đình đến đặc sản vùng miền và cùng vào bếp để khám phá công thức hấp dẫn mỗi ngày nhé. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người món thịt kho tàu xì, là một món ăn mang hương vị đậm đà, đặc trưng của người Hoa. Món này với mình từ nhỏ đã rất quen thuộc vì má hay nấu món này mỗi khi muốn đổi vị cho bữa cơm nhà. Nếu bạn cũng tò mò về hương vị đặc biệt của tàu xì và muốn đổi vị trong mâm cơm nhà mình thì hãy cùng mình vào bếp nhé. Nguyên liệu của món ăn này gồm có 100g tàu xì. Tàu xì hay còn gọi là đậu nành lên men, có vị mặn đậm, mùi thơm rất riêng, gần như là linh hồn của món ăn. 300 đến 400g thịt ba chỉ, tỏi khoảng 5 đến 6 tép. Ngoài ra thì mình sẽ nấu thêm canh cải nhúng để ăn kèm. Vì tàu xì được lên men nên khá là mặn, nên mình sẽ rửa thật nhiều lần với nước để cho phần đậu tàu xì này bớt mặn đi. Tàu xì mình sẽ ngâm rửa nha. Để tàu xì không bị mặn quá nhiều thì mình sẽ rửa tàu xì khoảng vài nước để cho nó bớt mặn. Mình sẽ rửa khoảng tầm 3 đến 4 nước thôi. Phần tàu xì là mình đã rửa sạch rồi. Đây là thịt ba chỉ mình đã rửa sạch sẽ với nước muối rồi. Và bây giờ thì mình sẽ cắt ra thành miếng vừa ăn. Mình không cần cắt quá dày đâu, mình cắt mỏng mỏng vừa tới thôi ha. Đây, phần thịt của mình đã cắt xong rồi. Tỏi mình sẽ băm nhuyễn khoảng tầm 5 đến 6 tép tỏi. Với cái món tàu xì này thì mình sẽ dùng tỏi băm chứ không dùng hành. Và mình sẽ cho phần thịt này vào xào trước nha, cho nó ra mỡ. Khi mình xào thịt như thế này nó ra mỡ bớt đi thì không bị ngán nữa ha, thịt nó sẽ rất là thơm. Mình sẽ xào cho đến khi thịt hơi cháy cạnh. Thịt đã vàng và đã ra bớt mỡ, mình sẽ bỏ bớt cái phần mỡ này đi. Sau khi chất bớt mỡ ra rồi thì mình sẽ cho cái phần tỏi này vào. Tỏi bắt đầu hơi vàng thì mình sẽ cho cái phần tàu xì này vào nha. Mình sẽ mở nhỏ lửa, xào đều. Mình sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng canh bột nêm, khoảng 1 muỗng rưỡi canh đường. Mình sẽ cho vào đây khoảng 2 muỗng canh nước. Phần tàu xì này thì mình sẽ không cho muối vì trong tàu xì nó đã mặn sẵn rồi. Mình mà cho muối thêm nữa thì cái phần đậu này nó sẽ rất là mặn. Rồi mình sẽ đậy nắp lại để cho cái phần tàu xì nó chín. Đậu tàu xì này thì khoảng tầm 10 phút thì nó sẽ mềm. Và bây giờ thì mình có thể tắt bếp được rồi. Phần rau cải này thì mình sẽ cắt khúc để mình nấu canh. Cái phần rau mình đã cắt rồi thì mình sẽ đem đi rửa cho thật là sạch. Đây, phần rau của mình đã rửa sạch sẽ rồi. Mình sẽ cho tí dầu ăn vào đây và hành mình sẽ phi thơm. Rồi mình sẽ cho tôm khô đã ngâm vào, phi thơm. Hành và tôm đã được rồi vàng rồi thì mình sẽ cho nước vào. Mình sẽ cho vào đây khoảng tầm 600ml nước thôi. Mình sẽ nấu sôi nước. Nước đã bắt đầu sôi thì mình sẽ cho rau vào. Mình sẽ nêm nếm luôn nha. Mình sẽ cho vào đây khoảng tầm nửa muỗng canh muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Rồi và chờ canh sôi lại thì... Rồi và canh đã được luôn thì mình tắt bếp. Vậy là món ăn đã xong. Thịt kho tàu xì kiểu người Hoa, mặn mặn của tàu xì, béo béo của thịt heo, ăn với cơm hay cháo trắng thì đều hết sảy. Nếu bạn thấy món này hợp gu thì hãy nhớ để lại một like, đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người nhiều. Hẹn gặp lại trong những video sau.